sức ép từ phía bên kia eo biển dành cho Đài Loan ngày một tăng độ. Chỉ cần một ngày hòn đảo vẫn tiếp tục làm xốn mắt Trung Quốc bằng những động thái như tăng cường ngoại giao quốc tế hay giao thiệp với Hoa Kỳ, thì hết máy bay trinh sát, Trung Quốc sẽ cử cả máy bay ném bom ghé ngang vùng trời Đài Loan. Đầu tuần này, chiến cờ Trung Quốc tiếp tục răn đe Đài Loan lần thứ 8 trong tháng. Tuy nhiên, không chỉ đóng vai thế yếu tay không tấc sắt, chờ đợi các cuộc tấn công từ Bắc Kinh, Đài Loan dự định tăng cường tên lửa, biến hòn đảo thành pháo đài sẵn sàng đáp trả mọi uy lực. Trung Quốc đã phản ứng ra sao trước dự định này của Đài Loan? Có thể chỉ là một người chơi nhỏ bé trong đấu trường quân sự, nhưng trên lĩnh vực công nghệ, đặc biệt là bán dẫn, hòn đảo lại chiếm thế thượng phong. Hết đề xuất lập đội nhân tài chung với Mỹ, Nhật, Đài Loan còn đang có kế hoạch đóng gói nhà máy sản xuất bán dẫn, vận chuyển sang Mỹ. Trở lại với trào lửa đầy ác mộng ở khu vực Nam Á, thông tin phóng viên thường trú của báo chí thế giới cho biết, tiếng súng vẫn chưa dứt ở Afghanistan, tổ chức Hồi giáo quốc tế kêu gọi ngừng chiến. Vậy các lực lượng Afghanistan hiện đang nổi dậy chống lại Taliban là những ai? Về phía Mỹ, quốc gia hướng chọn chỉ trích sau sự vụ ở Afghanistan, lãnh đạo Lầu Năm Góc vừa cho biết vẫn không thể tin chính quyền Afghanistan sụp đổ chỉ trong 11 ngày. Những thông tin đáng chú ý khác, Mỹ khẳng định không thù địch và kêu gọi đàm phán với Triều Tiên. Ukraine khẳng định đường ống Nord Stream 2 là mối đe dọa an ninh châu Âu. Thủ tướng Thụy Điển tuyên bố từ chức vào tháng 11. Tất cả sẽ có trong bản tin quốc tế sáng ngày 24 tháng 8 ngay sau đây. Khởi động ngày đầu tuần, phía Đài Loan đã báo cáo về màn thăm hỏi của Trung Quốc thông qua một máy bay quân sự tiến thẳng vào vùng nhận dạng phòng không ADIZ của Đài Loan vào chiều ngày Chủ nhật ngày 22 tháng 8, đánh dấu vụ xâm nhập thứ 8 trong tháng này. Theo cơ quan quốc phòng MND, đại sứ thăm hỏi từ Trung Quốc được xác định là máy bay chiến chống ngầm Y-8 của lực lượng phòng không Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc PLAAF bay vào góc Tây Nam của ADIZ. Đáp lại, Đài Loan đã cử máy bay phát cảnh báo vô tuyến và triển khai hệ thống tên lửa phóng không để theo dõi máy bay của PLAAF. Trong tháng này, máy bay Trung Quốc đã được phát hiện trong các khu vực nhận dạng của Đài Loan vào các ngày 8, 11, 12, 15, 16, 17, 19 và 22. Điều đáng chú ý là nếu như trong tháng trước, PLA chỉ cử loại máy bay Y-8 phản lực cánh quạt có tốc độ bay chậm, thì trong tháng này đã chứng kiến những thông điệp răn đe cứng rắn hơn khi 11 chiến cơ đã ra quân vào ngày 17 tháng 8 áp sát Đài Loan. Trong đó, bao gồm cả 6 chiếc tiêm kích chiến đấu J-16 và 2 máy bay ném bom H-6K. Vào ngày 12 tháng 8, phi đội gồm 7 chiến cơ Trung Quốc cũng đã vô tư bay lượn trên vùng trời mà Đài Loan tuyên bố chủ quyền. Không rõ sự tăng độ hơn trong đội hình áp sát Đài Loan có phải là một thông điệp răn đe quyết liệt từ Trung Quốc đối với những điều không vừa mắt mà hòn đảo đã thực hiện, chẳng hạn như đặt văn phòng đại diện tại Litva hay gắn kết với Hoa Kỳ, từ cả ngoại giao lẫn các thương vụ vũ khí hay không. Kể từ tháng 9 năm ngoái, Bắc Kinh đã tăng cường chiến thuật vùng xám bằng cách thường xuyên đưa máy bay vào ADIZ của Đài Loan, với hầu hết các lần xuất hiện đều diễn ra ở góc Tây Nam của khu vực này. So với các tháng trước, tháng 6 và tháng 7 có ít lần xâm nhập hơn. Theo dữ liệu của MND, máy bay Trung Quốc đã bị theo dõi trong ADIZ của Đài Loan 14 lần vào tháng 7, 10 lần vào tháng 6, 18 lần vào tháng 5, 22 lần vào tháng 4, 18 lần vào tháng 3, 17 lần vào tháng 2 và 27 lần vào tháng 1. Trước những đe dọa luôn trực chờ bùng nổ ở phía bên kia eo biển, Đài Loan không hề chỉ ở thế yếu, tay không tấc sắt. Một thông tin đặc biệt từ Reuters tiết lộ tuần trước cho biết, lãnh đạo Đài Loan Thái Anh Văn hiện đang giám sát một chương trình hiện đại hóa quân sự đầy tham vọng nhằm thúc đẩy ngành công nghiệp vũ khí trong nước và biến Đài Loan trở thành con nhím được trang bị vũ khí tiên tiến, có tính cơ động cao để khiến bất kỳ cuộc tấn công nào của Trung Quốc trong tương lai đều trở nên khó khăn nhất có thể. Vào hôm qua ngày 23 tháng 8, tờ Thời báo Hoàn Cầu của Trung Quốc nói rằng họ đã nắm được thông tin cơ quan phòng vệ Đài Loan có khả năng đề xuất một khoản ngân sách đặc biệt khổng lồ cho dự án chế tạo tên lửa với mục đích đối phó với các mối đe dọa từ Trung Quốc. Một sự chuẩn bị trước cho kịch bản Mỹ sẽ từ bỏ hòn đảo như đã làm với Afghanistan. Thế nhưng, các chuyên gia quân đội Trung Quốc ngay lập tức đã mổ xẻ và đánh giá thấp dự án của hòn đảo. Họ cho rằng, bất chấp khoản ngân sách là bao nhiêu, Đài Loan thiếu các công nghệ cần thiết để phát triển một loại tên lửa đủ tiên tiến để có thể thay đổi cán cân sức mạnh trên eo biển Đài Loan, và vì vậy, việc đầu tư tiền cũng chỉ là công cốc. Các chuyên gia quân sự Trung Quốc cho rằng PLA sẽ nhắm chuẩn xác vào bất kỳ tên lửa nào của Đài Loan khi cuộc tấn công nổ ra. Trước đó, nguồn tin từ tờ Taipei Times cũng đăng tải thông tin cơ quan phòng vệ Đài Loan đang đề xuất một khoản ngân sách đặc biệt trị giá 200 tỷ Đài tệ, tức 7,14 tỷ đô la, để tăng cường khả năng sản xuất tên lửa của Viện Khoa học và Công nghệ Trung San. Viện Trung San Đài Loan kỳ vọng rằng có thể sử dụng số tiền này để xúc tiến việc sản xuất hàng loạt tên lửa với khả năng chính xác và tầm xa.
Những phân tích trên tờ Liberty Times thì cho rằng Đài Loan đang muốn tự biến hòn đảo thành một hệ thống chiến đấu Aegis không thể chìm, trang bị đầy đủ các loại tên lửa với tầm ngắn dự đoán, là thẳng vào các địa điểm quan trọng ở Trung Quốc nếu PLA tiến hành một cuộc tấn công đối với hòn đảo. Chiến lược này có thể góp phần làm gián đoạn cuộc tấn công của PLA. Tuy vậy, như đã nói, các chuyên gia quân sự Trung Quốc cho rằng đây chỉ là một nỗ lực vô ích khác của Đài Loan. Theo Song Yongping, chuyên gia quân sự Trung Quốc và bình luận viên truyền hình, nói với Thời báo Hoàn Cầu rằng chiến lược mới của Đài Loan sẽ chỉ mang lại cơn bão lửa ngược vì PLA sẽ cho nổ các tên lửa ngay khi nó rời khỏi hòn đảo. Đó cũng là những đòn đánh mà PLA đang tập trung rèn luyện trong thời gian gần đây. Bộ Tư lệnh Quân khu phía Đông của PLA đã điều động tàu chiến, máy bay tác chiến chống tàu ngầm và máy bay chiến đấu đến các khu vực hàng hải và trên không gần các hướng Tây Nam và Đông Nam của đảo Đài Loan để diễn tập quân sự, bao gồm cả các cuộc tấn công bắn đạn thật phối hợp. Thời báo Hoàn Cầu nói rằng các cuộc tập trận của PLA đã cố tình được diễn ra vào thời điểm cả thế giới đang rúng động trước việc Taliban lên nắm quyền chớp nhoáng ở Afghanistan sau khi Mỹ rút quân. Trung Quốc tin rằng phía Đài Loan đang chìm trong nỗi nghi ngại về độ tin cậy của Mỹ. Do vậy, đây quả là thời điểm thích hợp để PLA tăng đô những màn răn đe hòn đảo. Trong lúc bị Trung Quốc kiềm tỏa ở mặt quân sự, thế nhưng ở lĩnh vực công nghệ, đặc biệt là thị trường thiết bị bán dẫn, Đài Loan lại là khu vực khắc họa rõ nét vai trò thống trị khi mà các nhà sản xuất theo hợp đồng của Đài Loan chiếm hơn 60% tổng doanh thu thị trường thiết bị bán dẫn toàn cầu năm 2019. Do vậy, hòn đảo cũng rất dồn tâm sức để hoạch định chiến lược trong lĩnh vực này. Vào những ngày đầu của tháng 8, Đài Loan đã thông báo về kế hoạch thành lập đội ngũ nhân tài chung trong ngành bán dẫn với Mỹ, Nhật Bản và các nhà lãnh đạo công nghệ khác. Trong thông tin mới nhất được cập nhật vào hôm qua ngày 23 tháng 8, Tập đoàn Sản xuất Chất bán dẫn Đài Loan TSMC được cho là sẽ vận chuyển các cơ sở sản xuất, bao gồm cả phòng sạch trong sản xuất bán dẫn, thông qua các đường vận chuyển hàng hóa đến Mỹ nhằm giảm cho việc thiết lập một nhà máy mới ở nước này. Theo báo cáo của UDN, ước tính có khoảng 4.000 đến 5.000 container sẽ được sử dụng với tổng chi phí vận chuyển lên tới khoảng 3 tỷ Đài tệ, tức 110 triệu đô la, và lô thiết bị đầu tiên dự kiến sẽ rời cảng vào tháng 10. Các nguồn tin cho biết, kế hoạch đã được Chủ tịch TSMC Mark Liu phê duyệt và hãng tàu biển Đài Loan Evergreen Marine Corporation cùng với công ty vận chuyển hàng hải Jiangming Marine Transport sẽ là đơn vị hỗ trợ vận chuyển. Tuy nhiên, hiện chưa có xác nhận chính thức nào từ phía TSMC. Chuyển sang những cập nhật mới nhất về tình hình ở Afghanistan. Hiện tại, truyền thông quốc tế đang đổ dồn sự quan tâm vào việc lực lượng Taliban sẽ tái thiết một chính quyền mới như thế nào, cũng như các cuộc di tản nhân viên nước ngoài và cả những người Afghanistan tranh giành để được rời khỏi đất nước. Tuy vậy, một sự thật đáng quan tâm được ghi nhận đó là tiếng súng vẫn chưa tắt hoàn toàn ở đất nước Nam Á này. Cụ thể, thung lũng Panjshir, nơi có lợi thế vị trí địa lý đặc biệt, nằm bên rìa dãy Himalaya, giống như một pháo đài tự nhiên, là nơi hiếm hoi ở Afghanistan mà họng súng của Taliban chưa thể vươn đến. Thậm chí, hiện tại, các nhà quyền lực trong chính quyền cũ của Afghanistan, bao gồm cả Phó Tổng thống Amrullah Saleh và Bộ trưởng Quốc phòng Bismillah Mohammadi đã tập hợp lực lượng đánh bật Taliban ở 3 huyện của khu vực này. Tuy vậy, có thông tin Taliban đã chiếm lại thành công 3 huyện sau đó. Trước tình thế bất ổn chưa ngã ngũ, Tổ chức Hợp tác Hồi giáo OIC, tổ chức lớn nhất của các nước Hồi giáo, có trụ sở tại Jeddah, mới đây đã tổ chức một cuộc họp khẩn cấp về tình hình ở Afghanistan, kêu gọi tất cả các phe phái ở Afghanistan sớm đạt được sự đồng thuận để thành lập một liên minh chính phủ Hồi giáo thống nhất. Bên cạnh đó, OIC rất quan tâm đến tình hình nhân đạo đang xấu đi ở Afghanistan do đại dịch và hạn hán vẫn đang hoành hành. Do vậy, tổ chức kêu gọi các quốc gia thành viên, cộng đồng quốc tế, đối tác và các tổ chức tài chính hỗ trợ nhân đạo kịp thời, nhưng nhấn mạnh rằng không can thiệp vào công việc nội bộ của Afghanistan. Theo Reuters, một phái đoàn của OIC sẽ đến thăm thủ đô Kabul của Afghanistan để truyền tải thông điệp của OIC về việc ủng hộ hòa bình và hòa giải, đồng thời phối hợp tất cả các bên cùng hợp tác để đảm bảo các quyền cơ bản của người dân Afghanistan. Nói rõ hơn về những cuộc nổi dậy đang bùng phát làm lung lay khả năng thống trị toàn bộ đất nước của lực lượng Hồi giáo. Trong số các lực lượng ở miền Bắc Afghanistan đang tuyên bố chiến đấu chống lại Taliban, có cả con trai của Ahmad Shah Massoud, một trong những thủ lĩnh của Liên minh phương Bắc, đã thề sẽ chống lại lực lượng Taliban ở tỉnh Panjshir thuộc miền đông bắc Afghanistan. Ông đã khẳng định trên tờ The Washington Post rằng liên minh này đã dũng cảm đối đầu với Taliban khi lực lượng quân đội Kabul rệu rã. Bên cạnh đó, các tay súng địa phương ở tỉnh Banglan thuộc miền Bắc Afghanistan được cho là đã phát động tấn công và chiếm lại một số huyện từ tay Taliban. Trong khi đó, lực lượng phiến quân Hồi giáo vẫn đang nỗ lực thiết lập một chính quyền mới thông qua việc hội đàm với giới chức cấp cao thuộc chính phủ cũ của Tổng thống Ashraf Ghani.
Theo Reuters, các chỉ huy của Taliban sẽ gặp các cựu thống đốc và quan chức tại hơn 20 trong số 34 tỉnh của Afghanistan để đảm bảo Taliban không trả thù và kêu gọi sự hợp tác từ các cựu lãnh đạo của các địa phương. Được biết, Kabul vẫn chưa thực sự bình yên khi đến hôm 22 tháng 8, đông đảo người dân vẫn tập trung tại sân bay quốc tế để tìm đường tháo chạy khỏi đất nước. Một cư dân Afghanistan cho biết kinh tế đã sụp đổ kể từ khi Taliban tiếp quản. Mọi người tự nhốt mình trong nhà để tránh nhóm phiến quân. Tình trạng thất nghiệp đang ở mức tồi tệ. Một người khác cho biết nhiều kẻ quẫn bách đã giả danh thành viên Taliban để trộm cắp phạm tội. Hôm 22 tháng 8, Thủ tướng Anh Boris Johnson đã tuyên bố sẽ nhóm họp trực tuyến với các nhà lãnh đạo G7 vào hôm nay, 24 tháng 8, để đàm phán khẩn cấp về tình hình ở Afghanistan. Ông nhấn mạnh điều sống còn bây giờ là cộng đồng quốc tế cần phối hợp để sơ tán người dân an toàn và ngăn chặn một cuộc khủng hoảng nhân đạo. Trong đó, người đứng đầu về các vấn đề đối ngoại của G7 đã tổ chức một cuộc họp trực tuyến về Afghanistan vào hôm 19 tháng 8 và kêu gọi Taliban đảm bảo sự an toàn cho công dân nước ngoài và người Afghanistan muốn rời khỏi đất nước. Về cuộc chạy đua di tản nhân viên cũng như công dân của nước ngoài rời khỏi Afghanistan, Nhật Bản vừa cho biết sẽ điều một máy bay quân sự đến Afghanistan vào ngày 23 tháng 8 để đưa công dân của nước mình trở về, trước lo ngại về tình trạng bất ổn khi lực lượng Hồi giáo cực đoan Taliban lên nắm chính quyền. Katsunobu Kato, tránh văn phòng nội các cho biết sẽ có thêm nhiều máy bay vận tải quân sự được dự kiến sẽ hồi hương không chỉ công dân Nhật Bản mà cả những người Afghanistan đang làm việc tại đại sứ quán hoặc với các cơ quan đại diện của Nhật Bản. Ông Kato nói rằng việc cử máy bay vận chuyển này là một biện pháp nhân đạo khẩn cấp để sơ tán công dân của chúng tôi trong một tình huống đặc biệt như vậy. Nhiều quốc gia đã gửi máy bay để đưa công dân của họ và một số người Afghanistan đủ điều kiện rời khỏi Kabul. Phía Hoa Kỳ và các quốc gia khác, bao gồm cả Anh, đã đưa hàng nghìn quân để quản lý các cuộc sơ tán. Theo Reuters, ông Kato không cho biết Nhật Bản có bao nhiêu người dự định sơ tán. Nhật Bản đã đóng cửa đại sứ quán Afghanistan và sơ tán 12 nhân viên cuối cùng, nhưng một số lượng nhỏ công dân Nhật Bản vẫn ở Afghanistan, các quan chức cho biết trước đó. Trong một chương trình phỏng vấn được phát sóng bởi ABC News mới đây, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin tuyên bố rằng không ai có thể tưởng tượng chính phủ Afghanistan sẽ sụp đổ chỉ trong 11 ngày vì toàn bộ sự việc diễn ra quá thần tốc. Các cơ quan tình báo Hoa Kỳ và Lầu Năm Góc trước đây đã đưa ra các khung thời gian dự báo cực kỳ rộng về khả năng sụp đổ của chính phủ Tổng thống Ashraf Ghani kéo dài từ vài tháng đến 2 năm. Do đó, việc Kabul rơi vào tay Taliban vào Chủ nhật ngày 15 tháng 8 là một điều hoàn toàn bất ngờ đối với Washington. Khi được hỏi liệu kế hoạch rút quân của Hoa Kỳ có thực sự phù hợp hay không, ông Austin cho biết ông tin tưởng như vậy dựa trên những gì Mỹ đã đánh giá theo kế hoạch ban đầu. Tuy vậy, sau đó ông Austin đã trở lại chỉ trích chính quyền của cựu Tổng thống Donald Trump vì đã đưa đất nước và chính quyền Tổng thống Biden vào tình huống không còn sự lựa chọn nào tốt hơn nữa. Được biết, quân đội Mỹ đã nỗ lực sơ tán người dân Mỹ và các đồng minh Afghanistan khỏi khu vực khi cuộc tấn công của Taliban gia tăng. Theo tuyên bố của Lầu Năm Góc, khoảng 17.000 người đã được sơ tán khỏi Afghanistan trong tuần trước và khoảng 22.000 người đã được sơ tán kể từ cuối tháng 7. Cho đến nay, khoảng 2.500 người Mỹ đã được giải cứu khỏi đất nước bị chiến tranh tàn phá. Theo báo cáo của các phương tiện truyền thông, người Mỹ và thường dân Afghanistan đang ngày càng đối diện nhiều hơn với bạo lực và đe dọa khi họ đến sân bay quốc tế Hamid Karzai của Kabul, nơi vẫn là lối thoát duy nhất để thoát khỏi sự hỗn loạn của thủ đô Afghanistan. Do đó, Đại sứ quán Hoa Kỳ tại Kabul đã ban hành một cảnh báo an ninh vào cuối tuần trước khuyến cáo người Mỹ không nên đến sân bay hoặc đến gần các cổng sân bay trừ khi bạn nhận được hướng dẫn riêng từ đại diện chính phủ Hoa Kỳ. Chính quyền Biden đã bị chỉ trích vì xử lý cuộc khủng hoảng Afghanistan, với nhiều người đặt câu hỏi rằng vì sao Tổng thống không sắp xếp ổn thỏa việc rút các lực lượng Mỹ khỏi đất nước trước cuộc tấn công dữ dội của Taliban và sự đổi chủ thần tốc của đất nước Nam Á. Hôm 23 tháng 8, trong chuyến thăm Hàn Quốc, ông Sean Kim, đặc phái viên của Mỹ về Triều Tiên, tiếp tục gửi thông điệp rằng Washington không hề có ý định thù địch với Bình Nhưỡng và sẵn sàng hội đàm bất cứ lúc nào, bất cứ ở đâu. Chuyến thăm của ông Sean Kim diễn ra trong bối cảnh mối quan hệ liên triều lại tiếp tục căng như dây đàn do Triều Tiên nổi cơn tam bành trước cuộc tập trận Mỹ-Hàn. Bình Nhưỡng liên tục cảnh báo về một cuộc khủng hoảng an ninh và quyết định ngừng đường dây liên lạc chỉ mới được nối lại với Hàn Quốc hồi tháng 7. Đồng thời phía Triều Tiên tuyên bố có thể tiến hành thử tên lửa để đáp trả. Trước phản ứng gay gắt từ phía Bắc Triều, trong cuộc gặp với người đồng cấp Hàn Quốc North Kyo-duk, ông Kim khẳng định Hoa Kỳ không có ý định thù địch với Triều Tiên. Các cuộc tập trận quân sự chung Mỹ-Hàn đang diễn ra là hoạt động thường niên đã có từ lâu và hoàn toàn nhằm mục tiêu tăng cường khả năng phòng thủ và hỗ trợ an ninh giữa hai quốc gia.
Ông nói. Trong khi đó, ông North cho biết đã cùng với người đồng cấp thảo luận về vấn đề viện trợ nhân đạo cho Triều Tiên, cũng như những giải pháp khởi động lại các cuộc đàm phán phi hạt nhân hóa đang bị đình trệ. Ông nói, Mỹ-Hàn nhất trí cùng nhau nỗ lực nối lại đối thoại với Triều Tiên càng sớm càng tốt. Một quan chức thuộc Bộ Ngoại giao Hàn Quốc cho biết hôm 22 tháng 8, ông Shin Kim cũng đã có cuộc gặp với Ngoại trưởng Chung Eui-yong. Đôi bên đã bàn luận để tìm ra cách thức nhanh nhất nối lại tiến trình hòa bình trên bán đảo Triều Tiên. Chính quyền của Tổng thống Mỹ Joe Biden cho biết họ sẽ thực hiện các biện pháp ngoại giao để đạt được mục tiêu phi hạt nhân hóa Triều Tiên, nhưng không sẵn sàng nới lỏng các lệnh trừng phạt. Ông Kim khẳng định Hoa Kỳ ủng hộ các nỗ lực cải thiện quan hệ liên triều và bày tỏ thiện chí luôn sẵn sàng đàm phán trực tiếp với Triều Tiên bất kỳ ở đâu và bất cứ thời điểm nào. Trong khuôn khổ chuyến thăm, đặc phái viên Hoa Kỳ cũng sẽ gặp Thứ trưởng Ngoại giao Nga Igor Margulov vào ngày 24 tháng 8 tại Seoul. Tuy nhiên, dường như những nỗ lực điều hành đất nước từ phía chính phủ Hàn đã không được lòng dân trong thời gian gần đây. Kết quả từ một cuộc thăm dò được công bố hôm 23 tháng 8 cho thấy tỷ lệ ủng hộ của Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in đã tiếp tục giảm 0,4 điểm phần trăm so với một tuần trước đó và chỉ còn 41,6%. Theo khảo sát của Realmeter, những đánh giá tiêu cực về khả năng điều hành đất nước của ông Moon đã tăng 1,1 điểm phần trăm lên 55,7%. Vào tuần trước, sự ủng hộ dành cho đảng Dân Chủ cầm quyền Tổng thống đương nhiệm cũng đã giảm 0,7 điểm phần trăm xuống còn 32,8%. Đảng Quyền lực của Nhân dân, đảng đối lập chính ở Hàn Quốc, đã giành được tỷ lệ ủng hộ 37,1% vào tuần qua, giảm 0,2 điểm phần trăm so với tuần trước đó. Đảng Dân Chủ mở rộng trung tả giành được 7,1% sự ủng hộ, theo sau là đảng Trung dung Nhân dân cánh hữu với 6,2% và đảng cánh tả tư pháp với 3,4%. Kết quả thu thập từ cuộc khảo sát 2013 cử tri được thực hiện từ ngày 17 tháng 8 đến 20 tháng 8 tuần trước với mức độ tin cậy 95% và tỷ lệ sai số là 2,2 điểm phần trăm. Trở lại vấn đề về đường ống dẫn dầu Nord Stream 2, tuyến đường ống dài 1.230 km vận chuyển khí đốt từ Nga sang Đức, làm rạn nứt mối quan hệ xuyên Đại Tây Dương. Thủ tướng Đức Angela Merkel đã đưa ra lời cam đoan vào cuối tuần qua rằng Ukraine sẽ không bị ảnh hưởng bởi việc xây dựng đường ống Nord Stream 2 của Nga. Bà Merkel nói rằng khí đốt không nên được Nga sử dụng làm vũ khí địa chính trị, và Đức có thể áp đặt các biện pháp trừng phạt mới đối với Moscow nếu cần thiết. Ngoài ra, bà Merkel cũng hứa rằng Đức sẽ hỗ trợ Ukraine từng bước chuyển đổi sang năng lượng tái tạo. Trước đó, Đức cũng nhiều lần trấn an bằng cách đề xuất một cơ chế pháp lý, hạn chế khả năng thao túng thị trường năng lượng của Nga và đảm bảo về chuyện Ukraine sẽ tiếp tục là nơi quá cảnh khí đốt của Nga trong tương lai. Tuy nhiên, theo Reuters, Ukraine đã lặp lại một nỗi lo rằng các cuộc đàm phán trong tương lai của họ với tư cách là một quốc gia trung chuyển là rất mơ hồ. Chính phủ Ukraine coi đường ống này là mối đe dọa đối với an ninh châu Âu. Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky nói rằng, tôi tin đây là một loại vũ khí và việc không nhận thấy rằng đây là một loại vũ khí nguy hiểm, không chỉ đối với Ukraine mà đối với toàn bộ châu Âu là sai lầm. Chuyến thăm của bà Merkel tới Ukraine diễn ra 2 ngày sau khi bà gặp Tổng thống Nga Vladimir Putin, nơi bà cũng đã nhắc lại với Putin về việc xem Ukraine như một quốc gia trung chuyển. Được biết, những chuyến thăm này đều là các chuyến công du cuối cùng đến Nga và Ukraine trước khi Thủ tướng Đức Angela Merkel mãn nhiệm. Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý khác. Hôm 22 tháng 8, tờ National News Agency đưa tin quân đội Liban đã nhận được 19 tấn thiết bị y tế từ Jordan tại sân bay Beirut với sự chứng kiến của đại sứ Jordan tại Liban, Walid Haidid. Đối mặt với những thách thức cam go từ cuộc khủng hoảng tài chính, quân đội Liban đang tìm kiếm sự hỗ trợ từ quốc tế. Được biết, Beirut hiện đang đối mặt với những cuộc khủng hoảng chồng chất tồi tệ nhất từ thế kỷ 19 đến nay. Đồng nội tệ lao dốc, các loại hàng hóa tăng giá ngất ngưỡng, người dân rơi vào cảnh lao đao khi thực phẩm, nhiên liệu, thuốc men, điện nước, dịch vụ y tế đều trở nên xa xỉ. Hôm 19 tháng 8, Đại sứ Hoa Kỳ tại Liban, Dorothy Shee cho biết Hoa Kỳ đang đàm phán với Ai Cập và Jordan để tìm ra giải pháp giúp quốc gia Địa Trung Hải tháo gỡ cuộc khủng hoảng nhiên liệu trầm trọng. Bên cạnh đó, quốc tế cũng đang cân nhắc về các gói giải cứu tài chính cho nước này. Hôm 22 tháng 8, Thủ tướng Thụy Điển Stefan Löfven bất ngờ tuyên bố sẽ từ chức vào tháng 11 tới. Ông Löfven chia sẻ với đài truyền hình Thụy Điển rằng ông quyết định từ chức vì mong muốn người kế nhiệm đảng của ông sẽ có thời gian chuẩn bị tốt cho cuộc tổng tuyển cử tiếp theo vào tháng 9 năm 2022. Tôi đã lãnh đạo Đảng Dân Chủ Xã hội được 10 năm và giữ chức thủ tướng được 7 năm. Tuy nhiên, mọi thứ đều có hồi kết và tôi muốn dành cho người kế nhiệm những điều tốt nhất, ông nói.
Tuy nhiên, hiện vẫn chưa rõ ai sẽ thay thế vai trò của ông Löfven. Được biết, ông Löfven là thủ tướng đầu tiên bị buộc phải từ chức trong một cuộc bỏ phiếu bất tín nhiệm vào tháng 6 vừa qua. Tuy nhiên, đến tháng 7, Quốc hội Thụy Điển lại tiếp tục bầu ông trở thành thủ tướng nhiệm kỳ thứ 3 liên tiếp. Trước đó, Thủ tướng đương nhiệm của Thụy Điển đã phải đối mặt với cuộc khủng hoảng chính trị xuất phát từ dự án cải cách tiền thuê bất động sản nhằm kiểm soát giá thuê bất động sản và cho phép các chủ đất tự do ra giá thuê với những căn hộ mới được xây dựng. Mặc dù được tái bầu, nhưng ông khẳng định vẫn sẽ từ chức nếu ngân sách không được Quốc hội thông qua. Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin quốc tế hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. FBNC sẽ tiếp tục cập nhật những tin tức nóng và mới nhất trên thế giới trong những bản tin tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!